Trong khi đó, người hành hương Iran tại Iraq tưởng nhớ cố lãnh đạo Khamenei. Vào thứ Hai ngày 3 tháng 8, các tín đồ hành hương người Iran đã tập trung tại đền thờ Imam Hussein ở thánh địa Karbala để chuẩn bị cho lễ Arbaeen, là một trong những cuộc tụ họp tôn giáo thường niên lớn nhất của người Hồi giáo dòng Shia. Sự kiện này đã diễn ra vài ngày sau khi một chiếc phà chở người hành hương từ Iran đã cập cảng Basra ở miền nam Iraq. Lễ Arbaeen là một trong những nghi lễ quan trọng nhất đối với người Hồi giáo dòng Shia. Sự kiện thường niên này đã đánh dấu sự kết thúc của thời gian kéo dài 40 ngày tưởng nhớ ông Imam Hussein, là cháu trai của nhà tiên tri Muhammad, người đã chết vào năm 680. Tại Karbala thì những người hành hương đã mang theo quốc kỳ Iran và các biểu ngữ tôn giáo.